Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là Yamaha Exciter 155 đen bạc. Như mình cũng có thông tin đến các bạn là Yamaha Exciter 155 vừa ra mắt thêm 4 màu sắc mới nữa, bổ sung vào bộ sưu tập bây giờ lên đến 16 màu. Thì hôm nay mình sẽ cho lên sóng chiếc xe màu đen nhám. Và cái điểm đặc biệt của chiếc xe ngày hôm nay đó là sử dụng chìa khóa thường, tức là đây là phiên bản tiêu chuẩn. Thì từ trước tới giờ phiên bản màu đen nhám chỉ có mặt trên dòng khóa thông minh thôi, phiên bản cao cấp thôi. Thì bây giờ các bạn có thể mua được chiếc xe màu đen nhám như thế này mà sử dụng chìa khóa thường. Thì màu sắc chủ đạo của chiếc xe này là màu đen nhám. Các bạn có thể thấy được là cái phần thay đổi về bộ tem của xe nó hoàn toàn khác so với những cái phiên bản đen nhám từ trước tới giờ. Mặc dù màu sắc của tem vẫn là đỏ bạc đấy, và tất nhiên cái màu chính xác, cái màu chủ đạo của xe vẫn là màu đen nhám thôi. Và bây giờ thì nó đã xuất hiện trên phiên bản tiêu chuẩn và có trên cả phiên bản cao cấp ở cái màu sắc cũng như cái bộ tem này. Và thường thiết kế của Yamaha sẽ là cái mỏ này với lại cái ốp mão sẽ là đen bóng. Trên bất kỳ con đen nhám nào cũng vậy hết. Nhưng mà tuy nhiên lần này thì hầu hết là đen nhám nguyên một con. Đây là bộ tem mới của xe, vẫn là tem đỏ bạc như mình nói ha. Có lẽ là vì nhiều bạn yêu thích cái màu Master Black, tức là cái màu full đen của nước ngoài á, cho nên Yamaha đã sản xuất một chiếc xe mà hoàn toàn màu đen hết. Nhưng mà tránh sự trùng lập thì họ lại phối thêm một ít màu bạc vào xe. Và chính vì thế cái màu sắc khi ra cà vẹt của các bạn của chiếc xe này sẽ là màu đen bạc, chứ không phải là đen bạc nha. Và cái tem của xe nó đi đến cả cái viền mâm luôn, các bạn thấy một dòng màu đỏ để tông sự tông với cái bộ tem ở phía trên, một tổng thể logic. Và tất nhiên là không thể thiếu một cái phần của màu sắc bạc, nó sẽ nằm ở cái bộ phận này, giống như chiếc là xám ánh xanh bạc đen vậy đó, các bạn có nhớ không? Và ngay cả những cái lỗ thông gió, những cái tính khí động học cũng là màu bạc ở cái phần này luôn. Đó cũng là một cái điểm nhấn của chiếc xe này, ngay cái phần yếm của xe đó. Và tem ở phía sau sẽ là chữ Exciter màu đỏ, và tất nhiên sẽ có tem RC nổi. Và lần này sẽ có một cái viền màu đỏ xung quanh chữ RC nữa. Đó, nó khác so với cái tem RC thông thường. Màu mình nghĩ là màu cũ vẫn đang sản xuất bình thường nha mọi người, chứ không phải là nó ngừng sản xuất đâu, nó sẽ sản xuất song song, khi nào nó ngừng mình sẽ thông báo nha. Thì màu sắc mới này sẽ xuất hiện trên cả phiên bản tiêu chuẩn lẫn phiên bản cao cấp ha. Hai bộ màu ở hai phiên bản sẽ giống như nhau hoàn toàn, chỉ khác nhau là ví dụ như cái khóa nè, rồi sạc điện thoại nè, và phanh của phiên bản này sẽ là một bê tông. Lát nữa mình sẽ quay kỹ cho các bạn xem. Thì vẫn như là những phiên bản tiêu chuẩn với cao cấp trước đây thôi, chủ yếu là nó ra cái tông màu sắc mới thôi. Và mình biết là nhiều bạn trông đợi màu xanh GB xem nó như thế nào á, thì hôm nay mình quyết định mình quay màu đen. Và chiếc xe này cũng là mình xe mượn từ Yamaha, cho nên là hiện tại đại lý mình chưa có về nha. Đại lý mình sẽ có chiếc này về vào bữa 18 tây, mình nhớ là 18 tây á. Bạn nào thích thì có thể đặt cọc để giúp mình ha, 18 tây tháng này. Giá thì để lát mình công bố đi. Ủa về tự nhiên có cậu vàng đi nha. Ôi trời, nó đứng hình luôn mọi người, đứng hình mất 5 giây luôn. Cool, nó không thèm nhìn mình luôn. Thì xe này thiết kế kết cấu tính năng thì nó y chang phiên bản cũ thôi, vẫn là sử dụng đèn led trắng, ở phía trên là đèn chiếu gần, ở phía dưới là đèn chiếu xa, và đèn đề mi sẽ luôn cháy hình boomerang như thế này. Mà nhìn nguyên con màu đen nó mượt mượt sao ấy mọi người. Ở phía trước này sẽ là heo dầu một bê tông nè, màu vàng như thế này, vì đây là phiên bản tiêu chuẩn. Chỉ có phiên bản cao cấp trở lên thì mới có là heo dầu 2 bê tông ha. Rồi kích thước của cái lớp trước là 90/80 17 inch, và cái lớp của xe sẽ là lớp không xăm, tức là vỏ không ruột. Cái vỏ Maxic nè, đây thắng của trước là thắng đĩa, không có ABS gì hết nha, thắng đĩa thủy lực thông thường. Cái phuộc xe thì nó đã có phần cải thiện so với đời 150 rồi. Tuy nhiên là bạn chạy qua ổ gà ổ voi bự quá thì nó vẫn kêu cái cụp thôi. Vì cụm công tắc của xe thì nó như bình thường thôi. Và từ thời Exciter 150 đã có thêm cái công tắc ngắt động cơ rồi. Thì cái công tắc này mình nghĩ là những bạn chạy xe này thì có thể không cần đến, nhưng mà bạn chạy xe mô tô á, khi họ trải nghiệm chiếc xe này thì họ mới biết là cái nút này khá là cần thiết. Về mặt đồng hồ của xe thì nó như là trước đây, đều hiển thị là audio, chip, mức tiêu hao nhiên liệu trung bình, giờ đồng hồ, chỉ số vòng tua, rồi chạy tới cái ngưỡng VVA nó sẽ hiển thị chữ VVA luôn. Rồi có gì đó vân vân mà may đủ thứ trên trời dưới đất trong cái đồng hồ xe này hết, bạn tự tìm hiểu ha. Khóa thì hôm nay phiên bản tiêu chuẩn cho nên là sẽ sử dụng chìa khóa cơ, sẽ có hai chìa bạn sử dụng với chìa sơ cua như thế này, còn phiên bản khóa thông minh thì dùng remote ha.
Yên xe của chiếc màu đen này sẽ là đường chỉ đỏ để đi theo cái đường tem của xe, cũng như là cái viền mâm thì cũng là đường tem thôi. Yên là thiết kế kiểu dáng solo như thế này, nó sẽ phân 2 tầng rõ rệt luôn. Tuy nhiên thì mình thấy là cái thiết kế yên, cái da yên của chiếc phiên bản tiêu chuẩn nó đơn giản hơn cái phiên bản cao cấp, tức là nó chỉ phiên bản cao cấp sẽ có thêm một cái viền chỗ này, nó sẽ phân rõ rệt hơn chiếc này nữa. Và vì cái độ dốc như thế này cho nên người ngồi phía trước mà các bạn có đi xa hay đi phượt đi chơi này nọ thì các bạn cũng sẽ đỡ mỏi lưng, cái cảm giác ngồi nó sẽ thoải mái hơn so với những chiếc Exciter ở phiên bản đời trước. Về dung tích bình xăng thì dung tích của nó là 5,4 lít. 1 lít xăng bây giờ là 23-24 nghìn. Và cái bình xe sẽ nằm ở dưới cái chữ Yamaha này nha. Nói chung là cái cốp yên xe này sẽ không đựng được cái gì hết. Cái cốp yên của đời 150 các bạn còn để vàng bạc kim cương đá quý có một lỗ nhỏ nhỏ, còn cốp yên này nó kín mít luôn. Rồi đây là dưới cái yên xe. Chúng ta sẽ có một cuốn sổ hướng dẫn sử dụng và cuốn sổ bảo hành. Các bạn mua xe chính hãng sẽ được bảo hành là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc. Giờ nó chỉ có một cây vít nhỏ dưới này với một cái cây ở trên, là các bạn lấy cây ở dưới ghim vô cây ở trên, có cái lỗ thì các bạn cứ thọt vào là xong. Đây là cái gì? Không mở yên xe khi rửa xe. Rồi đó, toàn bộ phần cốp yên có nhiêu đó. Về cái mức tiêu hao nhiên liệu của xe là 2,09 lít trên 100 cây, tức là 1 lít xăng chúng ta sẽ đi trung bình tầm khoảng 45 cây. Xe này 6 số ha, 1 tới còn 5 lùi, 5 móc lên. Rồi về cái động cơ của xe sẽ là 4 thì 4 van Echo HC và làm mát bằng dung dịch. Cái độ cao gầm xe là 150, cân nặng của xe này là 119 kg. Đây là phiên bản tiêu chuẩn nên 119 nha, phiên bản khác thì nó nặng hơn. Rồi 155 phân khối. Xích của xe sẽ là xích cốt phốt cao su, sẽ giảm cái độ ồn và tăng cái tuổi thọ của dây xích này lên. Công suất tối đa thì có lẽ mấy bạn cũng nhớ hết rồi, 17,7 mã lực đúng không? Mô men xoắn cực đại là 14,4 Nm tại 8.000 vòng trên phút. Xe này nó chứa cả một trời công nghệ nữa mọi người, ví dụ như bộ ly hợp nè, nó sẽ chống bó cứng bánh sau, rồi tăng cái khả năng bám côn, chống trượt côn, rồi có 4 cái bản đồ đánh lửa nè, áp dụng cái công nghệ phù carbon kim cương như ở chiếc R1 luôn, vân vân mày nhiều công nghệ lắm. Kích thước lớp sau là 120/70 17 inch và tất nhiên cũng là lớp không xăm, vỏ không ruột ấy. Cái đèn hậu của xe cũng như là cái dè sau thì Yamaha công bố là thiết kế giống như là chiếc Moto R1, hơi hướng nó như vậy. Cái cản xe cũng màu đen nhám, nói chung cái con này toàn bộ nó đen nhám, không có xen lẫn đen bóng như là kiểu thiết kế truyền thống của Yamaha nữa. Nhưng riêng cái đèn xi nhan thì vẫn truyền thống. Cái đèn xi nhan lúc nào cũng vậy. Cái đèn hậu thì nó như thế này, phao câu nó như vậy. Nói chung mình thấy cũng khá là đẹp. Bạn nào có nhu cầu gắn chắn bùn thì bên đại lý có bán chắn bùn của đại lý cũng như là chắn bùn chính hãng của Yamaha luôn. Nhiêu tiền quên mất tiêu 200.000 hay gì á. Hệ thống ống xả xe này cũng được cải thiện hơn so với phiên bản trước, rồi hệ thống giảm sóc cũng được nâng cấp luôn. Đây mình dựng chân chống nghiêng nè, độ cao yên xe là 795. Tuy nhiên các bạn khoảng 1m60, 263 gì đó các bạn có thể yên tâm là ngồi xe này vừa hết à. Chống chân tới thoải mái, 1m60 vẫn ngồi tới bình thường à. Yên trước nó không quá cao đâu. Rồi về giá hàng thì giá đề xuất của chiếc xe này hiện tại là 47.290.000. Thì bên mình chưa có xe cho nên chưa có giá. Và khi giá về tới đại lý chắc chắn là nó sẽ chênh lệch so với giá đề xuất, nó sẽ không đúng như giá đề xuất đâu. Mỗi tỉnh thành sẽ có một cái giá khác nhau nữa. Bạn nào thích thì có thể liên hệ mình đặt cọc trước. Thông tin mình sẽ để ở phần mô tả ha. 18 tay, mình nhớ 18 tay có về một chiếc này. Rồi bye bye.